Oh no. Bạn tên gì? À, mình là Bắp. Không đi học, dạ, ở nhà có gì vui đâu. Ở trường, cô giáo nói gì mình cũng nghe lời. Cô giáo nói ăn cơm cô ăn, thì đi học con cũng đi học. À. Oh no. Bạn tên gì? À, mình là Bắp. Hôm nay bạn học lớp mấy? Mình mới vô trường, mình chưa thấy lớp của mình. Hình như là lớp 1A11. Sao bạn hôm nay qua hắn đỏ? Mình để quên ở nhà rồi. Mát cô á. Bạn đừng có mát, bây giờ mình cho bạn kẹo của mình, bạn đừng mát cô được không? Bạn quỳ hư. Phạt nào. Ra ngoài kia đứng, úp mặt vô tường. Ra ngoài kia đứng. Rồi. Ủa? Bạn bạn không thèm vô. Không thèm vô. Bạn ơi, mình vô lại rồi. Sao bây giờ làm mét sao để cô á? Thôi được không? Sao nè, mét là bạn Huy không ăn quà hăng đỏ. À, đúng mà rồi. Lỡ mình buồn mình khóc thì sao? Càng bạn trời ơi. Bạn ơi, mình phát hiện ra nè, bạn cũng không đeo khăn vàng đỏ. Cảm ơn. Mình mét cô. Cô ơi cô, Bạn không đeo khăn vàng đỏ. Bạn không đeo khăn vàng đỏ vì hôm nay là ngày đầu tiên học. Còn em thì học nhiều rồi mà tại sao không đeo? Ấp cho tôm. Con muốn về với mẹ. Trường này không ai thương con. Do gặp mẹ đi. Mẹ ơi. Mới đây mà con thấy mẹ rồi hả con? À, mẹ ơi. Sao con? Mẹ mình nè. Mẹ, bạn này ăn hiếp con. Bạn ăn hiếp con. Con lớn mà con không biết nhường bạn. Úp mặt vô con. Mẹ ơi. Cả thế giới này chống lại con. Bạn. Ờ, phạt mình luôn hả? Mình sao? Bạn phạt mình cái gì chứ? Mình có áo vàng giống bạn phạt mình cái gì chứ? Bạn đâu có bả vô quần. Bạn mét đi, bạn giỏi bạn mét cô đi. Mình không sợ bạn đâu. Rồi, gọi điện thoại mét cô nữa ha. Alo cô giáo. Hôm nay bạn trưởng thành, không có bả vô quần cô giáo, phạt bạn đó đi. Dạ, cảm ơn cô giáo. Cô phạt cái gì con? Úp mặt vô tường luôn. Úp mặt vô tường luôn. Quéo tường. Ê, ban nhạc bức tường. Rồi, bây giờ lớp ngoan hết chưa con? Còn ai phạm lỗi nữa không nè? Sao hôm nay đi tập thể dục mà bạn mặc váy? Chết chưa? À, mét cô liền. Ừ, tại vì mình có hẹn với lại boyfriend. Ôi, fan gì? Oh. Mình vô. Lên liền, ngay khúc này mình lên nha. Vô à, vô khúc luôn. Cho nên là mình mặc sẵn đồ đẹp, rồi mình tập thể dục xong là mình đi chơi luôn. Hay thì mình đi chơi nhảy dây đi. Mét cô á. Cho vừa. Được. Bạn đừng có mét. Alo cô giáo, hôm nay bạn sao đi tập thể dục mà bạn sao mặc váy? Phạt. Úp mặt vô tường luôn. Cái lớp này có một trò phạt. Bạn ơi, hồi nãy bác thợ xây nhà mới làm sập bức tường rồi. Giờ úp mặt vô đâu? Úp mặt vô đó. Mà bạn ơi, bạn kỳ quá rồi. Sao bạn cứ phạt tụi mình hoài trong lớp học mà không đoàn kết gì hết trơn á. Mình nghỉ chơi với bạn luôn á. Trời ơi, lúc nào cũng đi mét cô, rồi sẽ không còn ai chơi với bạn nữa đâu. Hê, đúng rồi đó, sẽ không ai thèm chơi với bạn nữa đâu. Sao bạn ở đây một mình vậy? Bọn không có ai chơi với bạn nữa. Không ai chơi với mình buồn lắm. Vậy mình đi về nhé. Ủa, bạn chơi với mình thiệt hả? Ừ, mình đi về chung nha. Đi. Nè. Cô rồi. Cô rồi. Mọi người.
ra vô nè, để mình mở nó ra. Trời ơi, sao chết. Trời ơi, chu đáo quá à. Bạn nhấc qua trong tre ấy, mình ốp hết rồi nè. Mình nhường hết chỗ cho bạn đó. Đây đây, đây đây. Sao bạn lấy dù của mình, cái dù của mình mà. Bà không như cô gái thà mình mát cô tiếp á. Cái gì cũng mát, cho bạn cái dù á, mình đi về. Bạn đà. Bạn cứ mát. Mình không chơi bạn đâu. Bạn đà. Bạn đà. Trời cả bầu trời nắng che theo những nỗi buồn, mưa để sầu môi đắng vì đêm mất tình bạn. Lần đầu gặp nhau dưới mưa, em mắt dồn dàng ngờ anh nhìn tình bác nằm nơi tâm sâu. Mình nào ngờ mình hợp nhau đến như vậy, không phải bạn thân. Và mình muốn hỏi bạn rằng chúng ta là thế nào, dù lòng người đơn như tầng cách xa phần giờ vô năm. Bạn chắc vô tình xem mình như những người bạn khác, từng lo lắng về nhau khi mà ta đã là bạn nhau. Càng quan tâm càng xa lánh, ánh mắt mình buồn nhiều lắm, đành phải quên hết tất cả thôi. Bao kia mím sao bờ môi, ánh mắt chỉ là quá khứ. Ta đã bao lần vui vẻ nhìn trên cao hàng trời xanh mà ta đã dành cho nhau, rồi bay đến nguyên thành bao sông tố đau dành theo đế trời non thao khóc. Trời ơi, cưng trời. Quá trời, con gái tôi mà vậy thiệt. Bây giờ con giới thiệu nè, con tên gì? Con tên Tâm Đan. Bao nhiêu tuổi? Con 4 tuổi. 4 tuổi. Và tài năng của con hôm nay mang đến chương trình là gì? Về tài tiếng Hàn.